Tập 1, đêm đầu tiên làm vai ác. Tôi tên là Đỗ Diệp Vi, 26 tuổi. Nhân viên văn phòng hạng bét ở một công ty truyền thông. Và sở thích duy nhất khiến cuộc đời tẻ nhạt của tôi còn chút màu sắc là đọc ngôn tình mạng vào lúc nửa đêm. Tối hôm đó, tôi đang đọc đến chương 123 của bộ tiểu thuyết Tổng tài lạnh lùng và Đóa hoa nhu nhược, một câu chuyện với công thức quen thuộc đến mức tôi có thể đoán trước từng tình tiết. Nữ chính hiền lành bị ức hiếp, nam chính lạnh lùng nhưng si tình, và một nữ phụ phản diện tên Tần Nhược Y chuyên đi giật chồng người khác, truyền tát nữ chính giữa tiệc, và có một kết cục vô cùng thê thảm, bị cả gia tộc từ mặt. Cuối cùng gặp tai nạn xe hơi ở chương 20. Chết trong sự hả hê của toàn bộ độc giả bình luận bên dưới. Tôi nhớ mình đã lướt đến bình luận, thấy hàng trăm người viết đáng đời con nữ phụ này, chết cho đáng kiếp. Và tôi, trong lúc buồn ngủ ríu mắt, đã gõ một dòng bình luận cuối cùng trước khi thiếp đi, rằng làm nữ phụ khổ thật, đến cả tác giả cũng không cho một cơ hội sống sót tử tế. Cuộc sống của tôi, nói thật, cũng chẳng có gì đáng để tự hào. Sáng nào cũng chen chúc trên chuyến tàu điện ngầm đông nghẹt người, làm việc 10 tiếng một ngày trong một công ty mà sếp tôi thậm chí còn không nhớ nổi tên tôi sau 3 năm làm việc. Tối về lại chui vào chăn, mở điện thoại, tìm kiếm một chút an ủi trong những câu chuyện tưởng tượng, nơi ít nhất mọi bi kịch đều có lý do, và mọi nhân vật, dù tốt hay xấu, đều có một vai trò rõ ràng trong câu chuyện của họ. Có lẽ đó là lý do vì sao, dù biết Tần Nhược Y là một nhân vật phản diện đáng ghét theo tiêu chuẩn của cốt truyện, tôi vẫn luôn cảm thấy một chút gì đó chua xót mũi khi đọc đến những phân cảnh cô bị cả nhà xa lánh, bị gọi là đứa con gái vô dụng, đứa con riêng không đáng được yêu thương, dù trên danh nghĩa cô mới chính là con ruột của Tần lão gia. Đó là điều cuối cùng tôi nhớ được trước khi mọi thứ tối sầm lại. Khi tôi mở mắt ra, điều đầu tiên tôi nhận ra là trần nhà phía trên tôi không phải trần nhà quen thuộc với vết ấu nước hình bản đồ nước Ý, mà tôi vẫn nhìn thấy mỗi tối. Trần nhà này được chạm khắc hoa văn cầu kỳ, mạ vàng ở viền, và có một chiếc đèn chùm pha lê treo lơ lửng, thứ mà cả đời tôi chỉ nhìn thấy trong các bộ phim cung đấu. Tôi ngồi bật dậy, và tiếng động đầu tiên tôi nghe được là tiếng của chính mình, nhưng lại không phải giọng của tôi. Giọng nói vừa vang lên trong đầu tôi, sắc lạnh, kiêu ngạo, hoàn toàn xa lạ. Tôi lảo đảo bước xuống giường, chân trần chạm phải một tấm thảm lông mềm mại đắt tiền, và lao đến trước một chiếc gương lớn đặt góc phòng. Người trong gương không phải Đỗ Diệp Vi 26 tuổi với quầng thâm mắt vì thức khi đọc truyện. Đó là một khuôn mặt xinh đẹp sắc sảo, đôi mắt phượng hơi sét, làn da trắng như sứ, và một bộ đồ ngủ lụa thêu hoa mẫu đơn mà chỉ nhìn qua cũng biết giá trị bằng cả tháng lương của tôi. Không thể nào, tôi lẩm bẩm, và giọng nói vang lên từ cổ họng tôi. Đúng là giọng sắc lạnh kiêu ngạo mà tôi vừa nghe thấy. Không phải giọng của tôi. Tần Nhược Y. Ngay khi tôi vừa dứt lời, một âm thanh chói tai vang lên ngay trong đầu tôi, như tiếng chuông báo thức trên điện thoại nhưng khó chịu gấp 10 lần. Tin, hệ thống sinh tồn vai ác phiên bản 1.0 chính thức kích hoạt. Xin chào ký chủ, tôi là Tiểu Ác, hệ thống đồng hành của cô trong suốt quãng đời còn lại. Ngắn ngủi hay dài lâu, hoàn toàn phụ thuộc vào việc cô có đủ thông minh để nghe lời tôi hay không. Tôi đứng sững trước gương, tay ôm lấy đầu. Cái gì đang xảy ra vậy? Câu hỏi hay đấy. Để tôi giải thích ngắn gọn cho một bộ não vừa trải qua cú sốc xuyên không như của cô. Cô, tức là Đỗ Diệp Vi, đêm qua vừa bình luận một câu đầy cảm thông cho nhân vật phản diện đáng thương trong một bộ tiểu thuyết ngôn tình. Vũ trụ, vì lý do nào đó mà ngay cả tôi cũng không rõ, đã quyết định ban thưởng cho cô cơ hội trải nghiệm trực tiếp nỗi khổ đó, bằng cách tống cô vào chính thân xác của nhân vật phản diện mà cô vừa thương xót. Chúc mừng, từ giây phút này, cô chính là Tần Nhược Y, nữ phụ phản diện, và theo đúng kịch bản gốc, cô sẽ chết trong một vụ tai nạn xe hơi. Đúng 108 ngày nữa, tức là vào chương 20 của cốt truyện gốc. Tôi suýt ngã ngửa ra sau. 108 ngày.
Ý mày là tao chỉ còn sống được có từng đó thôi à? Đúng vậy, trừ khi cô đủ thông minh để thay đổi vận mệnh. Đó chính là lý do tôi, Tiểu Ác, xuất hiện. Nhiệm vụ của tôi là hướng dẫn cô tránh khỏi toàn bộ những điểm cốt truyện dẫn đến cái chết của cô. Gọi tắt là các mốc tử vong. Mỗi khi cô tránh được một mốc tử vong thành công, cô sẽ nhận được điểm sinh tồn. Đủ điểm sinh tồn, cô có thể thoát khỏi định mệnh chết chóc này hoàn toàn. Nghe đơn giản đúng không? Nghe thì đơn giản, nhưng tao còn chưa biết mốc tử vong đầu tiên là gì. Tôi vừa nói vừa cố giữ bình tĩnh, dù trong lòng đang hoảng loạn tột độ. Mốc tử vong đầu tiên, theo dữ liệu tôi vừa quét được từ trí nhớ của Tần Nhược Y, sẽ diễn ra tối nay, tại bữa tiệc gia đình mừng sinh nhật của em gái cùng cha khác mẹ của cô. Tiểu thư Tần Nhược Y, người mà theo cốt truyện gốc, chính là nữ chính của cả bộ truyện. Tôi lập tức nhớ lại nội dung chương truyện tương ứng mà tôi đã đọc chỉ vài tiếng trước khi ngủ thiếp đi. Trong bữa tiệc sinh nhật đó, Tần Nhược Y vì ghen tức khi thấy nam chính tặng quà cho Nhược Y, đã công khai tát Nhược Y giữa bàn tiệc, trước mặt toàn bộ khách khứa, khiến cả gia tộc xấu hổ. Và đó chính là giọt nước tràn ly khiến cha cô quyết định từ mặt cô ngay sau đó. Được rồi, tôi thở dài, vậy tao chỉ cần không tát ai là xong đúng không? Nghe cũng không khó lắm. Tin, cảnh báo, ký chủ đang đánh giá thấp mức độ phức tạp của tình huống. Xin lưu ý, không tát người chỉ là điều kiện cần, chưa phải điều kiện đủ. Toàn bộ mối quan hệ trong gia đình Tần Thị đều đã được thiết lập sẵn theo hướng đẩy cô vào tình huống đó. Cha cô, Tần lão gia, vốn đã thiên vị Nhược Hy từ nhỏ. Mẹ kế của cô, phu nhân Lâm Thị, luôn tìm cách khiêu khích cô trước mặt người khác, rồi đổ lỗi ngược lại. Và bản thân Nhược Hy, dù bề ngoài trông ngây thơ vô hại, lại có một thói quen khiêu khích rất tinh xảo. Nói những câu tưởng như vô tình, nhưng thực chất được tính toán kỹ lưỡng để chọc giận đối phương. Nói ngắn gọn, cả bàn tiệc tối nay được dàn dựng như một cái bẫy. Và cô, với tính cách nóng nảy sẵn có của nhân vật gốc, gần như chắc chắn sẽ sập bẫy nếu không có sự chuẩn bị kỹ càng. Tôi ngồi phịch xuống mép giường, cảm giác như cả thế giới vừa sụp đổ. Vậy giờ tao phải làm sao? Rất đơn giản, cô chỉ cần làm ngược lại hoàn toàn với những gì Tần Nhược Y nguyên bản sẽ làm. Nguyên bản nóng này, cô hãy bình tĩnh. Nguyên bản kiêu ngạo, cô hãy khiêm tốn. Nguyên bản thích gây sự, cô hãy học cách nhẫn nhịn. Tôi biết, nghe thì dễ, làm thì khó. Đặc biệt là khi cô còn chưa quen với cơ thể mới, chưa quen với những mối quan hệ phức tạp trong gia đình này. Nhưng tôi tin ta không, thực ra tôi không tin lắm. Nhưng vì công việc yêu cầu tôi phải nói câu này, nên tôi tin cô làm được. Tôi trừng mắt nhìn vào khoảng không trước mặt. Dù biết Tiểu Ác không có hình dạng cụ thể, để tôi trừng mắt vào. Mày vừa nói mày không tin tao thật à? Ký chủ nghe nhầm rồi, tôi chỉ đang thể hiện sự trung thực trong công việc. Thôi, không có thời gian đâu. Bữa tiệc sẽ bắt đầu sau 3 tiếng nữa. Cô nên dành thời gian làm quen với những người hầu trong phòng. Họ sẽ giúp cô chuẩn bị trang phục. Và quan trọng hơn, cô cần phải học thuộc lòng danh sách những người sẽ có mặt tối nay. Kẻo lại bị lộ ra rằng cô không còn là Tần Nhược Y nguyên bản nữa. Đúng lúc đó, có tiếng gõ cửa, và một cô hầu gái trẻ bước vào, cúi đầu chào tôi. Tiểu thư, đã đến giờ dùng bữa sáng, và phu nhân dặn tiểu thư nên chuẩn bị sớm cho bữa tiệc tối nay. Tôi nuốt nước bọt, cố gắng bắt chước dáng vẻ kiêu kỳ mà tôi tưởng tượng một tiểu thư nhà giàu nên có. Được, ta biết rồi, ngươi lùi xuống trước đi. Cô hầu gái có vẻ hơi sững lại một chút. Như thế cách nói chuyện của tôi khác thường so với thường ngày, nhưng rồi cũng cúi đầu lui ra. Tin, cảnh báo nhẹ, ký chủ vừa nói chuyện với hầu gái theo phong cách khá dập khuôn phim cổ trang. Tần Nhược Y nguyên bản thường nói chuyện trực tiếp hơn nhiều. Kiểu, biến đi, đừng đó làm gì. Nhưng thôi, cách nói của cô cũng không tệ, ít nhất nghe lịch sự hơn bản gốc. Có thể tính là một điểm cộng nhỏ. Tôi thở phào, ít ra cũng có một tin tốt. Nhưng ngay khi cô hầu gái vừa khép cửa lại, tôi lập tức bật dậy khỏi giường, lao đến chiếc bàn trang điểm, mở từng ngăn kéo ra xem, cố gắng tìm kiếm bất kỳ manh mối nào về cuộc sống của Tần Nhược Y.
Tôi tìm thấy một cuốn nhật ký nhỏ bọc ra, nhưng khi mở ra, hầu hết các trang đều trống trơn. Chỉ có vài dòng ngoạch ngoạc ở đầu cuốn sổ, viết bằng nét chữ run rẩy như của một đứa trẻ. Không ai thèm chơi với con hôm nay. Cả con Tiểu Bạch cũng thích chơi với Nhược Hy hơn. Tôi khựng lại, nhìn dòng chữ đó hồi lâu. Tiểu Ác, đó là nhật ký của Tần Nhược Y lúc 8 tuổi. Được lưu giữ lại đến tận bây giờ. Có vẻ như nhân vật gốc, dù bề ngoài luôn tỏ ra kiêu ngạo và lạnh lùng, lại âm thầm giữ lại những kỷ vật từ thời thơ ấu, khi cô vẫn còn là một đứa trẻ khao khát được yêu thương. Tôi gấp cuốn sổ lại, đặt về chỗ cũ, cảm thấy một cảm giác nặng nề len lỏi trong lòng, mà tôi không hoàn toàn hiểu rõ nguồn gốc. Liệu đó là sự đồng cảm của riêng tôi, hay lại là một dư âm cảm xúc khác của Tần Nhược Y đang dò dỉ qua? Trong lúc ăn sáng một mình sau đó, tôi bắt đầu hỏi Tiểu Ác dồn dập về mọi thông tin tôi cần biết. Từ tên tuổi của những người trong gia tộc Tần Thị, đến các mối quan hệ phức tạp giữa họ, đến việc nam chính của bộ truyện, một người tên Cố Thời Ngôn, tổng tài lạnh lùng của tập đoàn Cố Thị, sẽ xuất hiện ở bữa tiệc tối nay với tư cách bạn học cũ của Nhược Hy. Từ trí nhớ của Tần Nhược Y, tôi biết cô từng có một mối tình đơn phương âm thầm với Cố Thời Ngôn từ thời trung học, nhưng chưa bao giờ dám bày tỏ. Và khi thấy anh ngày càng thân thiết với Nhược Hy, sự ghen tuông trong lòng cô dần biến thành nỗi oán hận, cuối cùng bùng nổ trong cái tát định mệnh đó. Vậy về cơ bản, tôi tổng kết, tao chỉ cần giữ bình tĩnh, không ghen tuông vô cớ, không tát ai, và sống sót qua tối nay là được. Về lý thuyết là vậy, nhưng tôi phải nhắc cô một điều quan trọng. Cảm xúc của Tần Nhược Y, dù cô đang điều khiển cơ thể này, vẫn sẽ ảnh hưởng đến cô ở một mức độ nhất định. Giống như một dòng chảy ngầm, khi cô nhìn thấy Cố Thời Ngôn, có thể cô sẽ cảm nhận được một phần cảm xúc rung động mà Tần Nhược Y từng có. Dù lý trí của cô, tức là lý trí của Đỗ Diệp Vi, biết rõ đây không phải người yêu của mình. Đó chính là lý do khiến nhiều ký chủ trước đây thất bại. Họ để cảm xúc của nhân vật gốc lấn át lý trí của chính mình. Nghe có vẻ giống như bị tâm thần phân liệt phiên bản xuyên không, tôi lẩm bẩm. Một cách ví von khá chính xác, dù hơi thiếu tôn trọng. Nhưng đúng vậy, cô sẽ phải học cách phân biệt đâu là cảm xúc thật của mình, đâu là dư âm còn sót lại từ nhân vật gốc. Đây là kỹ năng sống còn, nghĩa đen luôn, đối với mọi ký chủ. Tôi ngồi xuống mép giường, cố gắng sắp xếp lại mớ suy nghĩ hỗn loạn trong đầu. Được rồi, cho tao hỏi thêm, ngoài cái tát và cái chết vì tai nạn xe, còn những mốc tử vong nào khác không? Ý tao là, tao cần biết trước để tránh, chứ không thể cứ đi từng bước một mà không có kế hoạch dài hạn. Câu hỏi hợp lý. Theo dữ liệu tôi quét được, 6 mốc tử vong tối nay. Nếu cô vượt qua thành công, sẽ còn ít nhất 5 mốc nguy hiểm khác trước. Khi đến hạn 108 ngày, bao gồm một buổi họp mặt gia tộc nơi cô sẽ bị vu oan ăn cắp trang sức của mẹ kế, một sự kiện tại công ty gia đình, nơi cô sẽ cố tình phá hoại một hợp đồng quan trọng vì ghen tuông, và một mốc đặc biệt nghiêm trọng khi cô phát hiện Cố Thời Ngôn và Nhược Hy hôn nhau, dẫn đến một hành động bốc đồng khiến cô bị đuổi khỏi nhà họ Tần vĩnh viễn. Sau đó, chuỗi sự kiện dẫn đến cái chết sẽ diễn ra rất nhanh. Tôi rùng mình, nghe như một khóa học sinh tồn chuyên nghiệp vậy. Đó chính xác là những gì nó là. Và tôi phải nói thêm, dữ liệu tôi vừa cung cấp chỉ chính xác nếu cô đi đúng theo quỹ đạo gốc. Nhưng như tôi đã cảnh báo, mọi hành động của cô, kể cả những hành động nhỏ nhất, đều có khả năng làm lệch quỹ đạo đó, giống như một hiệu ứng cánh bướm. Nói cách khác, danh sách mốc tử vong tôi vừa đưa ra có thể sẽ không còn chính xác nữa ngay sau đêm nay. Vậy thì cho tao cái danh sách đó để làm gì? Tôi hỏi. Có chút bực bội, để cô hiểu bức tranh tổng thể và để cô biết mọi nguy hiểm đều xoay quanh 3 nhân vật chính: cha cô, mẹ kế cô và cặp đôi nam nữ chính. Học cách xử lý khéo léo với 3 nhóm người đó chính là chìa khóa sống còn của cô. Tôi nhíu mày, mày vừa nói nhiều ký chủ trước đây. Ý mày là tao không phải người đầu tiên bị kéo vào tình huống quái đản này à?
Đúng vậy, nhưng chi tiết đó không quan trọng lắm. Chúng ta nên tập trung vào bữa tiệc tối nay trước. Không, tao thấy quan trọng đấy. Mấy ký chủ trước đó ra sao rồi? Tiểu Ác im lặng một lúc lâu. Đủ lâu để tôi cảm thấy bất an. Nói thật thì, tỷ lệ thành công của các ký chủ trước không cao lắm, nhưng đó không phải vấn đề của cô. Cô chỉ cần tập trung vào việc trước mắt. Tôi cảm thấy một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Nhưng cũng biết rằng, dù có lo lắng đến đâu, tôi cũng không có lựa chọn nào khác ngoài việc cố gắng hết sức. Tôi dành phần còn lại của buổi sáng để hỏi Tiểu Ác về mọi chi tiết nhỏ nhặt liên quan đến gia đình Tần Thị. Cố gắng nhét vào đầu càng nhiều thông tin càng tốt. Đến chiều, hai cô hầu gái bước vào để giúp tôi chuẩn bị trang phục cho bữa tiệc. Tôi đứng yên như một con búp bê để họ mặc cho tôi một chiếc váy dạ hội màu đỏ rượu vang, đính đá lấp lánh ở phần eo. Trong khi đầu tôi vẫn không ngừng ôn lại danh sách khách mời mà Tiểu Ác đã liệt kê. Đến 7 giờ tối, tôi được đưa xuống đại sảnh, nơi bữa tiệc đã bắt đầu tụ họp. Tôi vừa bước vào, cả căn phòng dường như khựng lại trong một khoảnh khắc. Những ánh mắt dò xét đổ dồn về phía tôi. Tin, phân tích tình huống, phản ứng của những người có mặt cho thấy hình ảnh Tần Nhược Y trong mắt họ vốn đã rất tiêu cực. Việc cô xuất hiện khiến không khí căng thẳng lập tức. Đề nghị, giữ nụ cười nhẹ, không nói gì thêm, tiến thẳng đến chào cha cô trước. Tôi làm theo, bước đến trước một người đàn ông trung niên đang đứng cạnh một phụ nữ ăn mặc sang trọng. Đó hẳn là Tần lão gia và phu nhân Lâm Thị. Cha, tôi khẽ cúi đầu, cố giữ giọng điềm tĩnh nhất có thể. Chúc mừng sinh nhật muội muội. Tần lão gia nhướng mày, có vẻ ngạc nhiên trước thái độ khác thường của tôi. Hôm nay con có vẻ khác mọi khi. Con nghĩ con nên học cách cư xử đúng mực hơn với vai trò một người chị, tôi đáp. Cố gắng nặn ra một nụ cười mà tôi hy vọng trông không quá gượng gạo. Phu nhân Lâm Thị đứng cạnh đó, khẽ nhếch môi cười, nhưng ánh mắt lại không hề có chút thiện cảm. Ồ, hiếm khi thấy Nhược Y nói năng nhẹ nhàng như vậy. Không biết có phải gió đổi chiều không nhỉ? Tin, cảnh báo, phu nhân Lâm Thị đang thử phản ứng của cô. Đây chính là kiểu khiêu khích tính xấu mà tôi đã nói trước đó. Đề nghị, không đáp trả gay gắt, chỉ cần mỉm cười cho qua. Tôi nuốt xuống câu trả lời sắc bén đang trực trào ra. Thay vào đó chỉ khẽ cười. Có lẽ vậy ạ, con nghĩ mình nên trưởng thành hơn một chút. Tôi thấy rõ ràng phu nhân Lâm Thị hơi sững lại. Có lẽ bà đã chuẩn bị sẵn một màn đấu khẩu mà tôi vừa từ chối tham gia. Tôi lê lỏi qua đám đông, cố gắng giữ khoảng cách an toàn với mọi người, cho đến khi một giọng nói ngọt ngào vang lên phía sau tôi. Tỷ đến rồi à? Tôi quay lại, nhìn thấy một cô gái trẻ xinh đẹp, dáng vẻ mong manh, đang nhìn tôi với đôi mắt to tròn ngây thơ. Đây hẳn là Tần Nhược Y, nữ chính của cả bộ truyện. Tin, cảnh báo cấp độ cao, đây chính là nhân vật trung tâm của mốc tử vong tối nay. Mọi lời nói tiếp theo của cô cần được cân nhắc kỹ lưỡng. Sinh nhật vui vẻ, Nhược Y, tôi nói, cố gắng giữ giọng điệu bình thường nhất có thể. Nhược Y khẽ nghiêng đầu, nụ cười trên môi không thay đổi, nhưng ánh mắt lại lóe lên một tia gì đó mà tôi không thể gọi tên chính xác. Tỷ hôm nay lạ thật đấy, không giống như mọi khi. Ta chỉ nghĩ là chị em nên hòa thuận với nhau hơn, tôi đáp, cảm nhận rõ ràng đây là một trong những câu khiêu khích tính xấu mà Tiểu Ác đã cảnh báo. Vậy sao? Nhược Y cười nhẹ. Vậy tỷ có biết Thường Ngôn ca ca hôm nay cũng đến không? Anh ấy vừa tặng em một món quà rất đặc biệt đấy. Tin, đây chính xác là câu thoại kích hoạt mốc tử vong trong cốt truyện gốc. Theo kịch bản, Tần Nhược Y nguyên bản khi nghe câu này sẽ nổi giận và tiến đến gần Nhược Y. Sau đó xảy ra một cuộc khẩu chiến ngắn, kết thúc bằng cái tát. Đề nghị khẩn cấp, kiểm soát cảm xúc. Tôi cảm nhận được một cơn tức giận vô cớ dâng lên trong lòng. Chắc chắn đó là cảm xúc còn sót lại của Tần Nhược Y. Nhưng tôi cố gắng hít một hơi thật sâu, kìm nén nó xuống. Vậy à, tôi cố nặn ra một nụ cười. Vậy chúc muội muội và Thời Ngôn công tử có một buổi tối vui vẻ. Tôi quay người định bước đi, cảm thấy tự hào vì đã vượt qua được khoảnh khắc nguy hiểm đó. Nhưng ngay khi quay lưng, tôi va phải một lồng ngực rắn chắc.
và một ly rượu vang đỏ trên tay tôi đổ ập ra, thẳng vào chiếc áo sơ mi trắng của người đối diện. Cả đại sảnh chợt im bặt. Tôi ngước lên và bắt gặp một đôi mắt sâu thẳm, lạnh lùng, đang nhìn tôi chằm chằm. Người đàn ông trước mặt tôi cao lớn, gương mặt sắc sảo như được tạo bằng đá cẩm thạch. Và ngay lúc này, chiếc áo sơ mi trắng của anh đang lo một vệt đỏ lớn ngay giữa ngực. Tinh, báo cáo khẩn cấp, người vừa bị đổ rượu lên người chính là nam chính Cố Thời Ngôn. Đây không nằm trong kịch bản gốc. Ký chủ, cô vừa tạo ra một tình huống hoàn toàn mới, không có trong dữ liệu của tôi. Tôi đứng chết chân, không biết nên nói gì trong tình huống trớ trêu này. Cả căn phòng đang nhìn tôi, chờ đợi xem nữ phụ tai tiếng Tần Nhược Y sẽ phản ứng ra sao trước sự cố này. Tôi, xin lỗi, tôi lắp bắp, theo bản năng rút ngay chiếc khăn tay trong túi xách ra, định lau vết rượu trên áo anh. Nhưng vừa đưa tay lên nửa chừng, tôi khựng lại, chợt nhận ra hành động đó có thể bị hiểu lầm thành đang cố tình động chạm. Cố Thời Ngôn nhìn chiếc khăn tay đang lơ lửng giữa không trung trong tay tôi, rồi nhìn tôi, ánh mắt anh không hề có chút cảm xúc nào lộ ra ngoài, chỉ có một sự dò xét lạnh lùng. Tiểu thư Tần, anh cất giọng trầm và bình thản đến kỳ lạ. Không cần phải lo lắng như vậy, chỉ là một chiếc áo. Tinh, cảnh báo, phản ứng của Cố Thời Ngôn hoàn toàn không khớp với dữ liệu tính cách của anh ta trong cốt truyện gốc. Theo kịch bản, anh ta được miêu tả là cực kỳ khó tính và sạch sẽ, chắc chắn sẽ tỏ thái độ khó chịu ra mặt trong tình huống này. Nhưng phản ứng vừa rồi lại bình thản một cách bất thường. Tôi đứng đó, tay vẫn cầm chiếc khăn, không biết nên làm gì tiếp theo. Tôi thật sự xin lỗi, tôi không cố ý. Tôi biết, anh ngắt lời tôi, giọng vẫn đều đều không chút gợn sóng. Vì tiểu thư đang định đổ nó vào ai đó khác. Không phải vào tôi, đúng không? Tôi sững lại, không ngờ anh lại nhận ra tôi vừa quay lưng khỏi Nhược Hy ngày trước. Khi va vào anh thấy hết rồi à? Tôi thấy tiểu thư định rời khỏi cuộc trò chuyện đó, anh nói. Một quyết định khôn ngoan. Tinh, cảnh báo mức độ cực cao. Câu nói vừa rồi của Cố Thời Ngôn nghe có vẻ như đang khen ngợi ký chủ. Điều này chưa từng xuất hiện trong bất kỳ phiên bản cốt truyện gốc nào. Mà tôi có dữ liệu. Tôi không biết nên phản ứng thế nào trước lời nhận xét bất ngờ đó. Chỉ có thể đứng ngây ra, cho đến khi một người hầu vội vàng chạy đến, mang theo một chiếc áo khoác, để Cố Thời Ngôn khoác lên che đi vết ấu trên áo. Giải vây cho tình huống ngượng ngùng, tôi vội vàng cáo lui, tìm một góc vắng người trong sân vườn để trấn tĩnh lại tinh thần. Tim vẫn còn đập thình thịch sau tình huống bất ngờ vừa rồi. Mày nói xem, tôi thì thầm với tiểu ác, tao vừa làm gì vậy? Đổ rượu lên người nam chính. Đây có tính là một mốc tử vong mới không? Để tôi kiểm tra. Không, đây không phải một mốc tử vong đã được lập trình sẵn. Đây là một biến số hoàn toàn mới nằm ngoài dữ liệu gốc của tôi. Nói cách khác, ký chủ, cô vừa vô tình bẻ cong đường cốt truyện chính, theo một hướng mà ngay cả tôi cũng không thể dự đoán được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Vậy là tốt hay xấu? Chưa thể kết luận. Nhưng tôi phải nói, phản ứng của Cố Thời Ngôn vừa rồi, đặc biệt là câu nói cuối cùng, không hề khác với tính cách lạnh lùng khó gần được miêu tả trong nguyên tắc. Có khả năng, sự xuất hiện của cô, với tư cách một ký chủ hoàn toàn khác biệt so với Tần Nhược Y nguyên bản, đang bắt đầu làm thay đổi quỹ đạo của những nhân vật khác trong câu chuyện. Không chỉ riêng số phận của cô. Tôi ngồi xuống một băng ghế đá trong vườn, cố gắng tiêu hóa hết mọi thông tin dồn dập trong buổi tối hỗn loạn này. Vậy giờ tao phải làm gì tiếp theo? Trước mắt, nhiệm vụ quan trọng nhất vẫn là sống sót qua hết bữa tiệc tối nay, mà không kích hoạt bất kỳ mốc tử vong nào khác. Tôi khuyên cô nên tránh xa Nhược Hy và Cố Thời Ngôn trong phần còn lại của buổi tiệc, để giảm thiểu rủi ro phát sinh thêm biến số. Tôi gật đầu, định đứng dậy quay trở lại đại sảnh. Nhưng ngay lúc đó, một giọng nói quen thuộc vang lên phía sau. Tiểu thư Tần trốn ở đây làm gì? Tôi quay ngoắt lại và thấy Cố Thời Ngôn đang đứng đó, đã thay một chiếc áo sơ mi mới, tay đút túi quần, nhìn tôi với ánh mắt khó dò. Tinh, báo động đỏ, người cô vừa được khuyên nên tránh xa, hiện đang đứng ngay trước mặt cô.
Tôi nuốt nước bọt, cố giữ vẻ bình tĩnh. Tôi chỉ cần chút không khí trong lành thôi. Cũng phải, anh nói, bước đến ngồi xuống chiếc băng ghế đối diện. Khoảng cách không quá gần nhưng cũng không xa. Bữa tiệc trong kia hơi ngột ngạt. Tôi im lặng, không biết nên tiếp lời ra sao. Trong đầu chỉ nghe tiếng Tiểu Ác liên tục kêu gào những cảnh báo mà tôi không kịp xử lý hết. Tiểu thư Tần, anh chợt lên tiếng, phá vỡ sự im lặng. Tôi nghe nói, dạo gần đây tính tình cô thay đổi khá nhiều. Tim tôi hẫng một nhịp. Anh, nghe ai nói vậy? Không quan trọng là nghe ai nói, anh nhìn tôi. Ánh mắt sắc bén như đang cố nhìn xuyên qua tôi, để tìm ra điều gì đó. Quan trọng là, tôi tò mò, tại sao lại thay đổi? Tin, cảnh báo, câu hỏi này cực kỳ nguy hiểm. Bất kỳ câu trả lời sai lệch nào cũng có thể khiến người khác nghi ngờ có điều gì bất thường đang xảy ra với ký chủ. Tôi hít một hơi thật sâu, cố nghĩ ra một câu trả lời vừa an toàn vừa nghe hợp lý. Có lẽ, tôi chỉ đang cố gắng trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Cố Thần Ngôn im lặng một lúc, nhìn tôi chằm chằm, khiến tôi cảm thấy như bị nhìn thấu. Câu trả lời đó, cuối cùng anh nói. Khóe môi khẽ nhếch lên một chút, gần như không thể nhận ra, khá thú vị. Tin, cảnh báo mức độ nghiêm trọng. Đó chính xác là một nụ cười, dù rất nhỏ. Dữ liệu của tôi cho thấy, Cố Thần Ngôn trong suốt 123 chương truyện gốc chưa từng một lần mỉm cười với bất kỳ ai ngoài nữ chính Nhược Hy. Tôi đứng chết lặng, không biết nên vui hay nên hoảng sợ trước phát hiện đó. Trước khi tôi kịp phản ứng, một giọng nói khác vang lên từ phía cửa dẫn ra vườn. Thời Ngôn ca ca, mọi người đang tìm anh đấy. Nhược Hy bước ra, ánh mắt lướt qua tôi rồi dừng lại ở Cố Thời Ngôn. Anh ra đây làm gì vậy? Chỉ đang trò chuyện cùng tiểu thư Tần, anh đáp. Giọng điệu không thay đổi. Tôi thấy rõ ràng một thoáng gì đó lướt qua gương mặt Nhược Hy. Quá nhanh để có thể gọi tên chính xác, nhưng đủ để khiến tôi cảm thấy bất an. Vậy sao? Nhược Hy cười nhẹ. Vậy em không làm phiền hai người nữa. Chỉ là mọi người đang chờ để cắt bánh sinh nhật thôi. Cố Thời Ngôn đứng dậy, khẽ gật đầu với tôi. Tiểu thư Tần, hẹn gặp lại. Anh bước theo Nhược Hy vào trong, để lại tôi một mình giữa khu vườn. Tim vẫn còn đập loạn xạ. Tiểu Ác, tôi thì thầm, tao có cảm giác tao vừa làm chuyện gì đó rất phức tạp. Ký chủ nói đúng đấy. Dựa trên những gì vừa quan sát được, tôi phải điều chỉnh lại đánh giá ban đầu. Có vẻ như sự xuất hiện của cô không chỉ đơn thuần là thay đổi số phận của riêng cô, mà còn đang bắt đầu làm lệch cả quỹ đạo tình cảm giữa nam chính và nữ chính nguyên bản. Đây là một tình huống mà ngay cả một hệ thống thông minh như tôi cũng chưa từng gặp phải trước đây. Vậy giờ phải làm sao? Tôi hỏi, giọng có chút hoảng loạn. Trước mắt, hãy cứ quay lại bữa tiệc, cố gắng cư xử bình thường nhất có thể, và cầu mong không có thêm biến số nào phát sinh trong phần còn lại của buổi tối. Về lâu dài, tôi nghĩ chúng ta sẽ cần một cuộc thảo luận nghiêm túc hơn về việc làm thế nào để sống sót khi mà chính sự tồn tại của cô dường như đang viết lại toàn bộ câu chuyện theo một hướng mà không ai, kể cả tác giả gốc, từng dự tính. Tôi hít một hơi thật sâu, chỉnh lại tà váy và bước trở vào đại sảnh. Đúng lúc mọi người đang tụ tập quanh một chiếc bánh kem 3 tầng lộng lẫy được đặt giữa phòng, chuẩn bị cho nghi thức cắt bánh mà Nhược Hy vừa nhắc đến khi gọi Cố Thời Ngôn vào trong. Nào, mọi người cùng hát mừng sinh nhật cho Nhược Hy nhà chúng ta nào, phu nhân Lâm Thị cất giọng, rạng rỡ như thể chính bà mới là nhân vật chính của bữa tiệc. Tiếng hát vang lên, tôi đứng ở rìa đám đông, cố gắng hòa vào không khí chung mà không thu hút thêm sự chú ý nào. Tin, Tiểu Ác lại lên tiếng trong đầu tôi. Lần này giọng điệu có phần nghiêm túc hơn thường lệ. Ký chủ, hãy chú ý, khoảnh khắc cắt bánh này chính là lúc phu nhân Lâm Thị, theo kịch bản gốc, sẽ cố tình mời cô lên phát biểu vài lời chúc mừng. Nhưng thực chất là để đẩy cô vào tình huống khó xử trước mặt mọi người. Vì Tần Nhược Y nguyên bản chưa từng chuẩn bị bất kỳ món quà hay lời chúc nào tử tế cho em gái mình. Y như dự đoán, ngay khi tiếng hát vừa dứt, phu nhân Lâm Thị quay sang tôi với nụ cười không giấu nổi ý đồ. Nhược Y, con là chị, sao không lên nói vài lời chúc em gái đi?
Mọi ánh mắt trong phòng đổ dồn về phía tôi. Tôi cảm nhận được rõ ràng sự hào hứng ngấm ngầm trong không khí. Như thể tất cả đều đang chờ xem tôi sẽ làm bẽ mặt bản thân như thế nào. Tinh, đây là khoảnh khắc quan trọng. Đề nghị, đừng cố gắng nói những lời hoa mỹ mà cô không quen thuộc. Điều đó sẽ chỉ khiến mọi người nghi ngờ. Hãy giữ ngắn gọn, chân thành và quan trọng nhất, đừng để lộ bất kỳ sự ghen tị nào, dù là giả vờ. Tôi bước lên vài bước, đứng cạnh chiếc bánh kem. Cảm nhận sức nóng từ ánh nến lung linh phả vào mặt. Nhiều khi, tôi bắt đầu cố giữ giọng điềm tĩnh. Tỷ không giỏi nói những lời hoa mỹ. Tỷ chỉ mong muội luôn được sống vui vẻ, được yêu thương và... Nếu trước đây tỷ từng khiến muội buồn lòng điều gì, tỷ mong muội có thể bỏ qua. Cả căn phòng chợt im lặng trong một khoảnh khắc kỳ lạ. Tôi thấy rõ ràng nhiều khi hơi khựng lại. Đôi mắt to tròn của cô ánh lên một tia gì đó giống như bất ngờ thật sự. Không phải diễn kịch. Tỷ nhiều khi khẽ mở miệng, nhưng rồi lại nhanh chóng lấy lại nụ cười ngọt ngào quen thuộc. Cảm ơn tỷ, lời chúc của tỷ thật. Bất ngờ, phu nhân Lâm Thị đứng cạnh đó. Gương mặt thoáng qua một chút gì đó khó chịu. Như thể kịch bản bà đã chuẩn bị sẵn vừa bị phá hỏng hoàn toàn. Bà định nói thêm điều gì đó, nhưng Tần lão gia đã lên tiếng trước. Tốt lắm, Nhược Y, ông nói, giọng có chút ngạc nhiên rõ rệt. Hôm nay con nói chuyện rất được lòng. Đó là lần đầu tiên, trong toàn bộ ký ức ít ỏi, mà tôi lục lại được từ Tần Nhược Y. Cha cô khen ngợi cô trước mặt người khác. Tôi cảm nhận được một cảm giác ấm áp lạ lùng lan tỏa trong lồng ngực. Và ngay sau đó, tôi nhận ra, đó không hẳn là cảm xúc của tôi, Đỗ Diệp Vi, mà là một phần dư âm cảm xúc của Tần Nhược Y. Người đã khao khát một câu khen ngợi như vậy từ cha mình suốt bao nhiêu năm. Tinh, ghi nhận, cảm xúc bất thường đang trỗi dậy từ nhân vật gốc. Đây chính là hiện tượng tôi đã cảnh báo trước đó. Đề nghị, hít thở sâu, giữ vững lý trí. Tôi chớp mắt, cố xua đi cảm giác nghẹn ngào bất chợt, rồi lùi lại để nhường chỗ cho Nhược Hy thổi nến giữa tiếng vỗ tay của mọi người. Bữa tiệc tiếp tục diễn ra suôn sẻ hơn tôi tưởng. Mọi người dần chuyển sang trò chuyện, ăn uống, cụng ly chúc mừng, và không có thêm bất kỳ tình huống nguy hiểm nào phát sinh. Ít nhất là cho đến khi buổi tiệc dần tàn. Tôi hít một hơi thật sâu, chỉnh lại tà váy và bước trở vào đại sảnh sáng đèn, nơi 108 ngày đang đợi tôi phía trước. Cùng với một hệ thống hay cà khịa, một nam chính khó đoán, và một câu chuyện mà giờ đây, ngay cả tôi cũng không biết hồi kết sẽ ra sao. Bữa tiệc kết thúc muộn hơn tôi tưởng, và khi chiếc xe đưa tôi về đến biệt thự riêng của mình, một dinh thự nhỏ hơn nằm cách nhà chính không xa, nơi Tần Nhược Y sống một mình từ sau khi mẹ ruột cô qua đời. Tôi gần như kiệt sức, không chỉ về thể xác mà còn về tinh thần. Tôi ngồi phịch xuống chiếc ghế sofa trong phòng khách, đá đôi giày cao gót ra một góc, và lần đầu tiên trong suốt buổi tối dài đằng đẵng đó, tôi cho phép mình thở ra một hơi thật dài. Tiểu Ác, tôi nói, giọng có chút mệt mỏi, mày đánh giá thế nào về màn trình diễn của tao tối nay? Nếu phải chấm điểm trên thang 10, tôi sẽ cho 7 điểm. Trừ điểm vì sự cố đổ rượu ngoài kế hoạch, nhưng cộng điểm bù lại vì cách cô xử lý khủng hoảng khá linh hoạt. Đặc biệt là bài phát biểu bất ngờ đầy cảm xúc lúc cắt bánh. Đó là một nước đi mà tôi hoàn toàn không lường trước được, và có vẻ như nó đã tạo ra hiệu ứng tích cực ngoài dự kiến. 7 điểm mà, tôi lẩm bẩm, nghe cũng không tệ so với việc suýt chết trong vòng vài giờ đầu tiên. Đừng vội mừng ký chủ, 7 điểm chỉ là đánh giá cho một sự kiện đơn lẻ. Còn 108 ngày phía trước, chỉ cần một sai lầm đủ lớn, mọi nỗ lực hôm nay đều có thể trở nên vô nghĩa. Tôi vùi mặt vào một chiếc gối ôm, cảm thấy toàn thân rã rời. Nhưng giữa cơn mệt mỏi đó, tâm trí tôi vẫn không ngừng quay lại hình ảnh Tần lão gia khen ngợi tôi, và câu nói kỳ lạ của Cố Thời Ngôn trong vườn. Tôi nhắm mắt lại, và bất chợt, một luồng ký ức không phải của tôi ùa vào đầu, sống động đến mức khiến tôi giật mình ngồi bật dậy. Trong ký ức đó, Tần Nhược Y, khi còn là một cô bé 10 tuổi, đứng nép sau cánh cửa phòng làm việc của cha, nhìn ông âu yếm xoa đầu Nhược Hy.
Khi đó còn là một đứa trẻ mới được đón về nhà. Trong khi chính cô, đứa con gái ruột thịt, chỉ đứng đó. Không ai để ý, không ai gọi tên. Cho đến khi cô lặng lẽ quay người bỏ đi. Nước mắt lặng lẽ rơi mà không một ai nhìn thấy. Đó là, tôi thì thầm, giọng run rẩy, ký ức của Tần Nhược Y. Đúng vậy, có vẻ như những sự kiện cảm xúc mạnh trong tối nay, đặc biệt là lời khen của Tần lão gia, đã kích hoạt một đoạn ký ức sâu trong tiềm thức của nhân vật gốc. Tôi phải nói, đây là điều tôi chưa từng gặp ở các ký chủ trước. Thông thường, ký ức của nhân vật gốc chỉ tồn tại dưới dạng thông tin có thể truy xuất, giống như tra cứu dữ liệu, chứ không sống động và đầy cảm xúc như những gì cô vừa trải qua. Tôi ngồi lặng người trên ghế sofa, cảm giác trái tim mình như bị bóp nghẹt bởi một nỗi buồn không thuộc về mình, nhưng lại chân thực đến đau đớn. Vậy ra, Tần Nhược Y trở nên xấu tính, ghen tuông chỉ vì cô ấy chưa từng được yêu thương đủ đầy. Đó là một cách diễn giải hợp lý. Trong hầu hết các câu chuyện thuộc thể loại này, nhân vật phản diện hiếm khi sinh ra đã xấu xa. Phần lớn là sản phẩm của hoàn cảnh, của những tổn thương không ai nhìn thấy, bị đơn giản hóa thành hai chữ: ghen tuông ích kỷ, để phục vụ cho cốt truyện của nhân vật chính diện. Nhưng đó không phải toàn bộ sự thật. Tôi ngồi đó rất lâu, suy nghĩ về điều Tiểu Ác vừa nói. Về việc con người, hay có lẽ cả nhân vật hư cấu, đều phức tạp hơn nhiều so với cách họ được nhìn nhận qua một vài chương truyện ngắn ngủi. Tôi tự hỏi, nếu tôi có thể thay đổi số phận của Tần Nhược Y, liệu tôi có thể thay đổi luôn cả câu chuyện phía sau nỗi đau đó? Không chỉ đơn thuần là tránh né những mốc tử vong, mà thực sự chữa lành cho cô ấy. Đúng lúc tôi đang chìm trong suy nghĩ, một tiếng chuông cửa vang lên. Dứt khoát và bất ngờ, phá vỡ sự tĩnh lặng của căn nhà. Tôi giật mình nhìn đồng hồ, đã gần 11 giờ đêm. Ai lại đến vào giờ này? Tin, cảnh báo, dữ liệu của tôi không ghi nhận bất kỳ vị khách nào được lên lịch đến thăm vào giờ này trong kịch bản gốc. Đây là một sự kiện hoàn toàn nằm ngoài dự đoán. Tim tôi đập nhanh hơn khi tôi đứng dậy. Chân trần bước ra phía cửa chính. Qua ông cửa kính nhỏ, tôi có thể thấy bóng dáng một người đàn ông cao lớn đứng bên ngoài. Trong bóng tối lờ mờ của ánh đèn đường, dáng vẻ quen thuộc đến kỳ lạ. Tiểu Ác, tôi thì thầm, giọng run lên. Mày có nhận ra người đó không? Đang quét dữ liệu. Ký chủ, tôi phải báo trước. Đây là một khuôn mặt không nằm trong danh sách nhân vật chính của cốt truyện gốc, mà tôi có, nhưng lại xuất hiện trong một vài dòng mô tả ngắn ngủi ở phần ngoại truyện. Một nhân vật bí ẩn được nhắc đến với biệt danh người đàn ông trong bóng tối, người mà theo lời đồn trong truyện chính là mối tình đầu thật sự, và cũng là bí mật lớn nhất của riêng Tần Nhược Y. Một bí mật mà ngay cả bản thân nhân vật gốc cũng chưa từng biết đến sự tồn tại của nó cho đến tận chương cuối cùng. Tôi đứng sững trước cửa, tay đặt lên nắm đấm cửa. Tim đập thình thịch, không biết nên mở ra hay không. Hẹn gặp lại các bạn ở tập 2 khi cánh cửa đó mở ra. Và một bí mật mà ngay cả cốt truyện gốc cũng chưa từng hé lộ hoàn toàn sẽ chính thức bắt đầu.